thôi tắt nhạc rồi. Ơi, thất đứng ở giữa cho anh nào, đứng chơi cho anh hai bước mà. Cài cúc áo mà. Đi học là vui nhất. Thì em hồi ước tính nhất là 3 năm cấp 3 em không muốn học. Chưa bao giờ ở lớp vinh dự. Nhớ nhất là cái thằng cùng tổ. Nắng tràn hiền phố, quanh đường em đi, tràn cả tiếng hát, tràn cả bờ đê. Trời của năm ấy vẫn nắng xanh, chiếu sáng như đôi mắt ai, khiến bao trái tim như muôn đồ vỡ. Định mệnh cho ta gặp nhau là để bên nhau bù đắp mãi sau. You will make my dream come true. Vào một ngày tháng riêng, thanh xuân của tôi có thêm một người mang trọn vẹn tiếng. Trời dần dần xa
chưa đạp. Con vịt có mấy cái cánh? Đưa sờ chứ. Kiểu gì mà mày sắt đi. Nói thật đi. Ê. Lần hai. Bạn nào muốn nói gì? Chưa có bản tin đâu kìa. Ok. Hey, L O U and will well. Anh đẹp trai, em thì đẹp gái. Mình đến với nhau thì có gì là sai? Nhưng mà không phải ai mình cũng bừa bãi và cặp kẹt nhiều quá. Hóa ra là thừa thải. Mặc dù em có đẹp, mặc dù em có xinh, dù cho đôi mắt của em thật lung linh, nhưng mà em chưa 18 nên anh nào dám. Và phải thật bình tĩnh, nhưng chờ đừng có tham. Yeah. Có những phút suy tư thật xa xăm, những ước muốn tâm tư tuổi 18. Thế giới mới bao la ở ngoài kia, nắng hay mưa rông chờ ta. Sẽ đến lúc ta vô tình gặp ai, thấy hết những tâm tư mình chôn giấu. Nếu biết trước yêu ai vào ngày mai, đúng sai sẽ không nhận ra. First time, lần đầu được ngồi bên em, yeah. This is my first time, lần đầu được chạm môi lại.